Niềm vui là điều tốt đầu tiên, nó là sự khởi đầu của mọi lựa chọn và mọi ác cảm. Đó là sự vắng mặt của nỗi đau thể xác và những rắc rối trong tâm hồn. Epicurus, vào thế kỷ thứ 3 trước công nguyên trên đảo Samos của Hy Lạp, một người đàn ông được sinh ra sẽ trở thành người sáng lập một trong 4 trường phái triết học chính thời cổ đại. Tên ông là Epicurus và ông đã dành cả đời để nghiên cứu điều gì khiến con người hạnh phúc và làm thế nào để đạt được điều này. Theo Epicurus, hạnh phúc là mục tiêu chính trong cuộc sống. Chúng ta có thể đạt được bằng cách theo đuổi niềm vui và tránh né nỗi đau. Đồng thời, cũng bằng cách chế ngự những ham muốn của mình và tận hưởng những điều nhỏ nhặt. Ngoài một bộ sưu tập các tác phẩm rời rạc, phần lớn các tác phẩm của Epicurus đã bị thất lạc. May mắn thay, chúng ta có thể tìm thấy nhiều trích dẫn và ý tưởng của ông trong các tác phẩm của các tác giả khác như của Stobelius, Philodemus và Cicero. Lý do tại sao Epicurus tập trung vào hạnh phúc hơn là đức hạnh là vì ông nhận thấy bản chất con người là những sinh vật tìm kiếm niềm vui. Nhìn vào trẻ nhỏ, chúng ta có thể thấy rằng chúng luôn hướng tới việc tìm kiếm niềm vui cho bản thân. Khi chúng lớn lên, việc tìm kiếm niềm vui này thường trở thành tinh tế hơn một chút. Chẳng hạn, chúng ta đã học được rằng đôi khi cần phải trải qua nỗi đau để đạt được niềm vui. Và ngay cả việc tham gia vào các hoạt động có vẻ vị tha thì cùng đích cuối cùng cũng là một cách để đạt được niềm vui. Có thể dưới hình thức địa vị, sự chấp nhận hoặc tạo ra một cộng đồng tốt hơn từ điều mà tất cả chúng ta đều có lợi khi theo đuổi thú vui. Việc theo đuổi niềm vui theo nghĩa khoái lạc thường bị hiểu nhầm. Trong khi một số người cho rằng Epicurus đang chỉ vào việc nuông chiều các giác quan như ăn những món ăn sang trọng, tham gia vào các cuộc chè chén say sưa và phê pha suốt cả ngày thì đây không phải điều ông muốn nói. Ông thừa nhận rằng việc ham mê quá mức có thể mang lại cảm giác dễ chịu trong thời gian ngắn nhưng về lâu dài, nó chỉ gây ra đau đớn, ở mức độ đến mức làm lu mờ niềm vui có được từ hoạt động đó ngay từ đầu. Một đêm uống nhiều rượu chẳng hạn có thể rất thú vị nhưng cảm giác nôn nao sau đó thường xuyên xảy ra. Khiến chúng ta hối tiếc và không có gì lạ khi trải nghiệm này khiến mọi người thề không bao giờ uống rượu nữa. Vì vậy, hình thức say mê quá mức này hoàn toàn sai mục đích và sẽ không được Epicurus khuyến khích. Vậy thì ông ấy đã đề xuất những gì? Epicurus phân biệt các loại thú vui và ham muốn khác nhau. Và do đó, ông đã tạo ra hệ thống cho chúng ta biết những thú vui nào chúng ta nên và không nên theo đuổi. Một phần thiết yếu của hệ thống này là hệ thống phân cấp các ham muốn. Đó là những ham muốn tự nhiên và cần thiết, những ham muốn tự nhiên và không cần thiết và những ham muốn viển vông. Sống hòa hợp với thiên nhiên là điểm khởi đầu để đạt được hạnh phúc. Hướng vào bản chất con người cũng như thiên nhiên xung quanh chúng ta. Do đó, Epicurus không khuyến khích việc theo đuổi những thú vui không tự nhiên, thay vào đó là tìm kiếm những thú vui tự nhiên. Khi xem xét kỹ hơn những khác biệt này, chúng ta sẽ phát hiện ra rằng những ham muốn tự nhiên và cần thiết rất dễ được thỏa mãn. Do đó, việc tìm kiếm hạnh phúc trong cuộc sống thực sự khá dễ dàng. Những ham muốn như vậy là những thứ như thức ăn và chỗ ở, nói chung, con người dễ dàng tiếp cận những thứ này vì chúng là những nhu cầu cơ bản. Một đặc điểm khác của những ham muốn này là chúng có giới hạn tự nhiên. Ví dụ, sau khi ăn một lượng thức ăn nhất định, chúng ta thấy no. Từ cơ chế này, Epicurus phân biệt hai loại khoái cảm là niềm vui chuyển động và niềm vui tĩnh. Niềm vui chuyển động là hành động thực sự của việc ăn uống. Và niềm vui tĩnh là sự hài lòng mà chúng ta cảm thấy sau khi ăn một bữa ăn ngon. Ăn một bữa ăn ngon có thể vô cùng thú vị nhưng theo Epicurus, việc không có nhu cầu hay mong muốn sau khi đã được thỏa mãn ham muốn của mình thậm chí còn tốt hơn nữa. Đó là lý do tại sao tôi coi những thú vui tĩnh là những thú vui tuyệt vời nhất. Epicurus cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc giao tiếp xã hội, tin rằng tình bạn là một trong những thành phần chính tạp nên hạnh phúc, trái ngược với những mối quan hệ lãng mạn và tình dục, thường đi đôi với bất hạnh khi nhìn vào sự ghen tuông, chiếm hữu và buồn chán mà nhiều cặp đôi trải qua. Ông đã thực hành những gì ông giao giảng, ông sống độc thân và sống cùng với những người theo ông ở một nơi được gọi là khu vườn của Epicurus, tận hưởng sự đơn giản của bánh mì, rượu nhẹ và thỉnh thoảng một nồi pho mát. Tuy nhiên, tôi nên nói thêm rằng, trong xã hội theo chủ nghĩa cá nhân hiện nay, tình bạn dường như khó tìm hơn rất nhiều. Những ham muốn tự nhiên và không cần thiết khó thỏa mãn hơn một chút. Ví dụ về điều này là đồ ăn sang trọng và xe hơi đắt tiền và du lịch giải trí. Mặc dù chúng ta cần thức ăn, nhưng chúng ta không cần đồ ăn sang trọng.
Nói chung là không cần một chiếc Ferrari để đi từ điểm A đến điểm B và chúng ta cũng không cần phải đi du lịch nước ngoài để tận hưởng hoặc tìm kiếm sự thư giãn. Ngoài ra, nếu chúng ta thèm những món ăn sang trọng nhưng thỏa mãn cơn đói bằng một bữa ăn đơn giản gồm nước và bánh mì, liệu có sự khác biệt nào sau đó khi cơn thèm ăn của chúng ta không còn nữa? Rất có thể, sự hài lòng mà chúng ta cảm thấy, đến từ việc xóa bỏ ham muốn, là giống nhau. Nhà triết gia khắc kỷ Seneca đã viết một số đoạn về Epicurus thường trích dẫn ông để ủng hộ những lời cầu xin của chính mình. Epicurus nhận ra rằng cảm giác nghèo đói và giàu có của chúng ta phụ thuộc vào cách chúng ta định nghĩa nó. Như Seneca đã nói và tôi đã trích dẫn, cũng có câu nói của Epicurus, nếu bạn định hình cuộc sống của mình theo tự nhiên thì bạn sẽ không bao giờ nghèo, nếu bạn làm như vậy theo quan điểm bạn sẽ không bao giờ giàu có. Vì mong muốn của tự nhiên là nhỏ bé, nhu cầu về quan điểm là vô hạn. Kết thúc trích dẫn. Điều này đưa chúng ta đến loại ham muốn cuối cùng, những ham muốn viển vông. Quyền lực, danh tiếng và của cải vật chất và tài chính cực kỳ khó đạt được và cũng không thể thỏa mãn hoàn toàn. Trái ngược với những ham muốn tự nhiên, những ham muốn viển vông không có giới hạn tự nhiên. Điều này có nghĩa là mặc dù chúng ta có thể có một lượng sức mạnh phi thường, nhưng sẽ không bao giờ là đủ. Chúng ta luôn muốn nhiều hơn nữa và chúng ta phải hy sinh rất nhiều, bao gồm cả việc giết đồng loại, để đạt được nó. Epicurus cho rằng những mong muốn này là không tự nhiên và do đó dựa trên quan điểm. Nói cách khác, chúng là những gì xã hội khiến chúng ta nghĩ rằng chúng ta cần. Đặc biệt là trong xã hội ngày nay, chúng ta được dạy rằng mình là kẻ thua cuộc khi không kiếm được một số tiền nhất định và thế hệ trẻ lớn lên với ý tưởng rằng theo đuổi địa vị danh tiếng và sự giàu có là tất cả ý nghĩa của cuộc sống. Điều này có nghĩa là chúng ta có điều kiện dành thời gian và sức lực để theo đuổi thứ gì đó không những không tự nhiên mà còn không khiến chúng ta thỏa mãn. Tôi trích dẫn, chúng ta gọi những theo đuổi vô ích là những kiểu sống không hướng tới hạnh phúc. Kết thúc trích dẫn. Hơn nữa, bằng cách làm nô lệ cho việc gieo trồng những kỳ vọng của xã hội, theo đuổi những gì không bao giờ thỏa mãn, chúng ta khép mình lại với tất cả những thú vui trong tầm tay của mình. Epicurus có lẽ sẽ không ngạc nhiên tại sao doanh số bán thuốc chống trầm cảm ngày nay lại tăng vọt, đơn giản là chúng ta không cho phép mình tận hưởng hạnh phúc. Epicurus tin rằng một cuộc sống hạnh phúc đồng nghĩa với việc không còn lo lắng và đau khổ. Đây không chỉ là nỗi đau đến từ việc liên tục muốn và khao khát nhiều hơn nữa mà còn là nỗi sợ hãi về cái chết và Chúa. Epicurus coi những nỗi sợ hãi này là phi lý và đưa ra những lời giải thích hợp lý để giải thích quan điểm của mình. Trước hết là sự kính sợ Chúa mà ông giải thích bằng cách đề xuất một luận điểm có sức thuyết phục đối với những người vô thần cho đến ngày nay. Tôi xin trích dẫn, có phải Thiên Chúa muốn ngăn chặn sự dữ nhưng không thể? Và Thiên Chúa cũng chẳng phải toàn năng, toàn tri, toàn thiện. Thiên Chúa có thể ngăn chặn sự dữ nhưng Ngài không làm. Thế thì ông ấy thật là ác độc, là ông ta có khả năng và sẵn sàng. Thế cái ác đến từ đâu? Ông ta không thể và cũng không sẵn sàng. Vậy tại sao gọi ông ấy là Chúa? Kết thúc trích dẫn, Epicurus tin rằng không có thế giới bên kia, không có thiên đường hay địa ngục và vũ trụ của chúng ta bao gồm các nguyên tử và khoảng trống. Bởi vì không có hình phạt hay phần thưởng sau khi chúng ta chết, việc sống tốt trong kiếp này chỉ nhằm tận hưởng kiếp sau là vô nghĩa. Thứ hai là nỗi sợ chết. Theo Epicurus, cái chết là sự hủy diệt, nó không ảnh hưởng đến người sống, nếu không thì họ sẽ không còn sống. Và khi ai đó chết thì làm sao cái chết có thể ảnh hưởng đến người này khi thể xác và ý thức không còn? Làm sao có thể bị tổn hại được? Hoặc, theo quan điểm của thiên đường và địa ngục, làm sao có thể trừng phạt những gì không có ở đó? Vì vậy, Epicurus lập luận rằng cái chết không có hại cho cả người sống lẫn người chết. Vì vậy, chúng ta không nên để nỗi sợ chết làm hỏng khả năng hạnh phúc. Chính cuộc sống hôm nay mới là điều quan trọng. Hơn nữa, điều quan trọng là phải nhắc nhở bản thân về sự ngắn ngủi của cuộc sống và để nhận ra rằng chúng ta có thể đang bỏ lỡ niềm vui. Tôi xin trích dẫn, chúng ta được sinh ra một lần và vĩnh viễn không thể có lần sinh thứ hai, nhưng bạn, dù không phải làm chủ vào ngày mai, nhưng lại trì hoãn hạnh phúc của mình. Chúng ta lãng phí cuộc đời mình trong việc trì hoãn và mỗi người trong chúng ta chết mà không được hưởng sự nhàn hạ. Kết thúc trích dẫn. Tóm lại, Epicurus đã tạo ra một triết lý hợp lý về niềm vui, mang tính khổ hạnh một cách nổi bật, đối lập với niềm tin phổ biến. Thay vì chủ nghĩa tiêu dùng trắng trợn ngày nay, ông khuyến khích chúng ta hạnh phúc với số tiền ít ỏi. Điều này không có nghĩa là thỉnh thoảng chúng ta không nên tận hưởng những thú vui không cần thiết. Mặc dù Epicurus hầu hết thời gian sống nhờ bằng bánh mì nước và ô liu.
Thỉnh thoảng ông ấy lại vô cùng thích thú với một miếng format. Tất nhiên, tất cả chúng ta đều biết điều rằng, càng sống đơn giản, chúng ta càng được tận hưởng sự xa hoa cách trọn vẹn khi gặp nó. Triết lý của Epicurus khá tương thích với chủ nghĩa vô thần, cho rằng sự kính sợ Chúa là vô nghĩa và chúng ta không nên lo lắng về cái chết. Người khắc kỷ cũng sẽ nói rằng chúng ta phải nhớ đến cái chết bởi vì thời gian để sống có đạo đức là có hạn. Nhưng một người theo chủ nghĩa khoái lạc sẽ nói rằng chúng ta không nên lãng phí thời gian và cơ hội vào những thú vui vô ích và những nỗi sợ hãi phi lý để có thể hạnh phúc. Khi sống trong những xã hội tiêu dùng hiện nay, có lẽ chúng ta muốn tự hỏi mình câu hỏi sau, tại sao phải chịu đựng sự theo đuổi của tiền bạc, danh vọng và quyền lực trong khi cuộc sống hạnh phúc và viên mãn dễ dàng đạt được đến vậy? Cảm ơn bạn vì đã xem.